Hey, xin chào các bạn. Đây là một sĩ quan mới xuất hiện ở bản cập nhật 9.2 tới đây. Và chúng ta sẽ cùng xem ở phần sau của video clip để cùng nhau xem chi tiết bộ kỹ năng của anh chàng này và cách thức sở hữu anh ta nhé. Rồi, anh chàng này thì là có tên là Ivankov, thuộc thế hệ thứ 4. Anh ta sở hữu 3 cái thuộc tính là xe tăng, đồn trú và khả năng phòng thủ. Cái bộ kỹ năng này có thể nó giống đối với Lữ Bá Tước Gai hoặc là nữ chiến binh thiết giáp, đều có ba cái thuộc tính này cả. Để sở hữu được anh chàng này thì chúng ta chỉ cần uống rượu 20 lần ở trong quán rượu thôi. Quán rượu bình thường ấy là có thể mở khóa được anh chàng này rồi. Và cái bộ kỹ năng của anh chàng này là gì? Chúng ta sẽ cùng xem tiếp theo. Đầu tiên là kỹ năng chiến thuật. Cái kỹ năng này nó sẽ bung ra một lớp khiên có hệ số là 1800. Và nếu như đơn vị sĩ quan này triển khai trên các đơn vị xe tăng hoặc là trực thăng thì nó còn cung cấp thêm kháng sát thương là 15% trong 8 giây. Một cái con số rất là lớn. Kỹ năng thứ hai là một kỹ năng dạng phòng thủ. Kỹ năng này nó sẽ giảm đòn tấn công thường của các đơn vị địch đi 30%. Và đồng thời nó còn giảm thêm cái đòn tấn công thường của địch khi tấn công vào căn cứ của các bạn đi thêm 10% nữa nếu như sĩ quan này được đồn trú trong căn cứ. Kỹ năng thứ ba là kỹ năng cân bằng. Kỹ năng cân bằng này cung cấp thêm 10% hỏa lực và 30% độ bền. Và kỹ năng thứ tư là kỹ năng dạng đặc biệt. Kỹ năng này nó có xác suất là khi sĩ quan này tham gia vào một cuộc tấn công, nó sẽ tung đồng xu mỗi 4 giây. Và nếu như đồng xu hiện một mặt, nó sẽ tăng là 10% sát thương và kháng sát thương. Kỹ năng này nó có thể được cộng dồn tối đa là 2 lần. Điều đó có thể tăng cái chỉ số lên là 20% kháng hoặc là 20% sát thương. Và cái kỹ năng này chỉ tồn tại khi mà nó đang tham gia trong combat thôi. Còn nếu như các bạn thoát khỏi giao tranh là nó cũng hết tác dụng. Và kỹ năng thức tỉnh của anh chàng này là một kỹ năng mới. Kỹ năng này nó sẽ giảm sát thương kỹ năng sĩ quan cho căn cứ của bạn đi 40% nữa. Đồng thời là giúp cho căn cứ của các bạn thêm tốc độ hồi phục thêm 5%. Điều đó khiến cho căn cứ của các bạn có thể có được lượng độ bền đầy nhanh nhất có thể. Đồng thời là sát thương từ kỹ năng sĩ quan của kẻ thù gây ra cho căn cứ của bạn cũng sẽ được giảm đi. Cái kỹ năng này nó gần giống với kỹ năng của nữ chiến binh thiết giáp. Tuy nhiên cô nàng nữ chiến binh thiết giáp thì chỉ có thể giảm đi là 30% thôi. Còn anh chàng này lên đến 40%. Và hệ số giáp của anh chàng này cũng là 1800. Một cái con số rất lớn. Thua một chút so với nữ chiến binh thiết giáp thôi. Nhưng đồng thời anh ta lại cung cấp thêm một chút về kháng sát thương nữa. Rồi, thế thì với cái đánh giá là như thế này. Đây là sĩ quan thế hệ 4 thì nhiều khả năng là anh chàng này sẽ phát huy được sức mạnh hơn so với những sĩ quan thuộc thế hệ 1, thế hệ 2. Và nếu như ai mà chơi theo hướng về phòng thủ thì anh chàng này rất xứng đáng để các bạn đầu tư cho căn cứ của các bạn thêm cứng cáp hơn. Còn đối với những người chơi mà thiên về tấn công và không phụ thuộc quá nhiều vào độ bền của căn cứ thì anh chàng này có lẽ chỉ xứng đáng để học skill thôi. Mình nghĩ là như vậy. Bởi vì khi các bạn tồn tại thêm 1 đến 2 giây trong các cuộc giao tranh khi đối thủ tấn công căn cứ của các bạn thì 1-2 giây đó cũng không thể cung cấp cho các bạn thêm cái điểm giết được. Và việc đầu tư 720 tượng vàng để giành lại 1-2 giây đó nó không xứng đáng lắm. Và chúng ta có thể cân nhắc về sau này nếu như cái căn cứ của các bạn nó cứng hơn, nó có độ bền cao hơn và chúng ta xây dựng theo lối chơi phòng thủ thì khi đó anh chàng này sẽ phát huy tác dụng. Còn hiện tại thì đối với một số người chơi theo lối chơi tấn công ngoài chiến trường thì các bạn cũng có thể cân nhắc đến cái kỹ năng để chúng ta học. Trong đó kỹ năng đầu tiên mà mình khuyến cáo các bạn có thể học đó là kỹ năng dạng phòng thủ, là giảm đòn tấn công thường của đối thủ nhận vào đi 30%. Đồng thời là cái kỹ năng này có thể hỗ trợ cho cái việc đồn trú trong căn cứ và khiến căn cứ của các bạn có thể cứng hơn. Bởi vì nó giảm sát thương đòn tấn công thường của kẻ thù khi gây ra trên căn cứ thêm 10% nữa. Kỹ năng thứ hai là kỹ năng cân bằng. Đây là một trong số những kỹ năng rất đáng giá mà mình cũng đánh giá rất cao. Cái kỹ năng này nó có thể vừa tăng hỏa lực và vừa tăng độ bền. Bởi vì skill thuộc dạng cân bằng thì nó khá là ít. Chúng ta có thể triển khai được nhiều cái kỹ năng cân bằng này hơn. Chúng ta có thể xây dựng đơn vị
hoặc là xây dựng sĩ quan theo hướng tấn công hoặc là theo hướng phòng thủ nhiều hơn. Còn cái kỹ năng thứ ba nó là dạng kỹ năng đặc biệt mà đơn vị xe tăng hoặc trực thăng hoặc pháo binh của bạn chỉ được phép sở hữu một kỹ năng đặc biệt cho cái vấn đề học skill thôi. Mình có rất nhiều các sĩ quan có kỹ năng đặc biệt khác, nó tốt hơn, nó phù hợp với lối chơi của bạn hơn. Còn cái skill đặc biệt này nó lại mang tính hên xui, nó sẽ phí mất một số cái vai trò của các kỹ năng đặc biệt khác. Thì các bạn có thể cân nhắc đến cái kỹ năng thứ tư này. Ok, về đánh giá tổng thể thì anh chàng này mình có thể là xếp anh chàng này đạt được điểm 8 trên 10. Trên đây là một vài cái lời khuyên của mình cộng với cái phần chi tiết về kỹ năng sĩ quan là các bạn có thể cân nhắc. Còn việc kiểm thử sức mạnh của anh chàng này so với Svalin, nữ chiến binh thích giáp và nữ bá tước gai thì nên đầu tư về ai trong số 4 sĩ quan này thì chúng ta hãy chờ ở trong các video clip tiếp theo nhé. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại các bạn. Goodbye.